Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Như vậy, sau chặng đường 5 năm phát sóng từ năm 2018 tới nay, Đấu La Đại Lục phần 1 đã chuẩn bị kết thúc với 250 tập. Theo như dự kiến, tập cuối sẽ công chiếu vào đầu năm 2023. Dựa theo suy đoán của mình, tập cuối thời lượng sẽ khoảng chừng 25 phút. Tập này không chỉ lấy đi nước mắt mà còn mang lại cho chúng ta một chút hoài niệm về chặng đường đã qua sau 5 năm công chiếu. Và để tiếp nối phần 1 của bộ phim, nhà sản xuất đã chính thức tung ra trailer cực hot về phần 2. Trong phần này, tựa đề sẽ là Tuyệt Thế Đường Môn. Có thể nói, ở phần 2 này, cốt truyện vẫn có chút khá giống với phần 1 khi nội dung xoay quanh hành trình trưởng thành và tu luyện của nhân vật chính. Thế nhưng, khác hẳn với phần 1, sang phần 2 này, những gì liên quan tới phần 1 hầu như đã không còn nữa. Đây sẽ là một sự lột xác hoàn toàn mới về nội dung, chỉ còn một chút thông tin được tác giả giữ lại mà thôi. Thêm nữa, theo như nhà làm phim, phần 2 này kịch bản sẽ có chút thay đổi so với nguyên tác khi thêm vào phim một vài nhân vật cũng như một số tình tiết. Điều này theo mình là rất hợp lý, đó cũng là bởi vì chuyện gốc của tác giả đôi khi cũng có chút nhầm lẫn. Khi lên phim, chúng ta nên thay đổi chuẩn chỉ nhất để xứng danh với bộ phim ăn khách nhất hoạt hình 3D hiện tại, đúng không các bạn? Và có một điều đặc biệt trong phần 2 này, Tuyệt Thế Ám Khí Đường Môn lúc này đã cực kỳ suy yếu. Thay vào đó, một đế quốc hùng mạnh đã mang tới một thứ rất mới mẻ, có thể giúp những người không có hồn lực hoặc hồn lực cấp thấp cũng có thể sử dụng được, đó chính là hồn đạo khí. Đây là một sản phẩm tựa như một cái máy móc có thể giúp người ta nhanh chóng thích nghi mà không cần quá chuyên tâm vào tu luyện hồn lực. Và cũng giống như ám khí đường môn của Đường Tam, hồn đạo khí này hồn sư có tu vi càng cao, sau khi sử dụng nó sẽ càng có hiệu quả. Đây cũng chính là điều đặc biệt của hồn đạo khí. Tuy vậy, mặc dù Tuyệt Thế Ám Khí Đường Môn đã bị hồn đạo khí lấn áp, thế nhưng đến cuối cùng, nhân vật chính của chúng ta đã giúp ám khí đường môn quay trở lại, khi dung hợp hài hòa ám khí đường môn và hồn đạo khí là một. Và nói đến nhân vật chính, lần này xuất hiện sẽ là Hoắc Vũ Hạo, một người thuộc phủ công tước Bạch Hổ, huyết mạch chính là Hoàng thất Tinh La Đế quốc trong phần 1. Đầu tiên, Hoắc Vũ Hạo sở hữu cho mình vũ hồn bản thể, vũ hồn của hắn chính là đôi mắt của mình. Thế nhưng, không chỉ đặc biệt ở vũ hồn, Hoắc Vũ Hạo còn có hồn hoàn vô cùng kinh điển. Nếu như ở phần 1, chúng ta thấy Đường Tam có được hồn hoàn từ Thâm Hải Ma Kình đã là khủng khiếp, thì trong phần 2, nhân vật chính của chúng ta còn có được hồn hoàn thứ nhất, tu vi còn vượt qua 100 vạn năm luôn. Đây thực sự là một điều kinh người. Không chỉ vậy, những hồn hoàn sau đó của Hoắc Vũ Hạo thậm chí còn hơn Đường Tam rất nhiều. Thế nhưng, hơn thì đã sao chứ? Cho tới cuối cùng, Hoắc Vũ Hạo vẫn phải làm con gái của Đường Tam mà thôi. Nói một chút về con gái của Đường Tam, cô bé này chính là Đường Vũ Đồng, nàng được huynh đệ Thái Thản Cự Viên và Thiên Thanh Ngưu Mãng ở Tề Hạo Thiên Tông. Tuy vậy, Hạo Thiên Tông khi đó đã đổi tên thành Hạo Thiên Bảo, còn hai huynh đệ hồn thú 10 vạn năm chính là do Đường Tam hồi sinh sống lại. Trải qua hành trình gian khổ cùng nhau, Hoắc Vũ Hạo và Đường Vũ Đồng cuối cùng đã nảy sinh tình cảm. Cũng giống như Đường Tam và Tiểu Vũ, hai người họ cũng phải trải qua rất nhiều gian nan và vất vả mới tới được với nhau. Và nếu là một người thích phim có một chút tình cảm, mối tình của hai người này mình đảm bảo sẽ lấy đi nước mắt của không ít khán giả. Còn một điều đặc biệt nữa, ở phần 2 này, hồn thú cùng hồn sư đã trở nên thân thiết hơn rất nhiều, khi Hoắc Vũ Hạo chính là sợi dây kết nối hai chủng tộc người và thú lại với nhau. Từ đó, nhân vật chính của chúng ta còn sáng tạo ra rất nhiều kỳ tích đặc biệt. Theo như hiện tại, với độ dài của truyện gốc, theo như mình dự đoán, bộ phim sẽ có khoảng chừng 300 tập. Vậy là chúng ta cũng phải mất tầm 6 năm nữa để theo dõi tiếp series đình đám của Đấu La Đại Lục, đúng không các bạn? Với mình đã gắn bó với Đấu La Đại Lục được 5 năm, quãng thời gian đó rất dài. Thế nhưng nhìn lại chặng đường chờ đợi những tập đã qua, thật đúng là một trải nghiệm thú vị, đúng không các bạn? Còn các bạn thì sao? Hành trình đến với Đấu La Đại Lục của các bạn như thế nào? Hãy chia sẻ cùng mình nhé! Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.